Xin chào mừng các bạn đã trở lại với kênh Hoàng Phi Sơn Xe. Thì cái video trước Phi đã hướng dẫn các bạn cách để tẩy đồ nhôm và đồ sắt cho hiệu quả. Thì hôm nay Phi sẽ hướng dẫn các bạn cách để tẩy đồ nhựa, những cái áo mà nó bị dày hoặc là những cái đồ nhựa xám sao cho nó sạch và cũng như hiệu quả. Thì ví dụ giống như mấy cái cản đì lăng, cản H, cản amox và những cái dàn nhựa xám thì các bạn thường có một số lưu ý. Tại vì những cái loại cản này khi mà các bạn sơn dày lên thì cái lớp gai ở giữa này, có một cái lớp gai ở giữa này nó sẽ bị mất đi và nó không còn được cái zin nữa. Thì sau một vài lần sơn thì bắt buộc là các bạn phải tẩy ra. Thì các bạn dùng tới cái loại tẩy như vậy nha các bạn. Giống như Phi thì Phi xài loại tẩy này dành cho mấy cái đồ tẩy. Thì các bạn cũng bôi tẩy lên, xong rồi các bạn quét rửa thật sạch. Đó, làm sao cho nó cả trong lẫn ngoài luôn nha các bạn. Nhiều bạn hay tẩy ở bên ngoài nhưng mà khi khách hoặc là khi mà tẩy xong nhìn lại bên trong nó dơ, nó không có được thẩm mỹ cho lắm. Thì giống như bên Phi thì Phi sẽ tẩy toàn bộ. Rồi đối với những cái dàn nhựa xám, sau khi mà các bạn tẩy nó hay bị cái tình trạng như vậy, thì một là các bạn có thể dùng dao các bạn cạo cái phần nhựa đó đi. Đây như Phi thì có thể là dùng dao để các bạn cạo, nhưng có một lưu ý là các bạn hãy cạo thật sạch. Cạo tới khi nào mà nó vô tới cái lớp mũ xanh như vậy là được nha các bạn. Nó mất hết cái phần trắng là được. Thì những cái đồ xám như vậy thường là một là các bạn dùng dao cạo, hoặc là các bạn có thể dùng máy bắn cát để các bạn bắn. Tại vì máy bắn cát thì nó sẽ sạch hơn là các bạn dùng dao cạo. Nhưng các bạn nhớ chú ý những cái phần răng như thế này thì các bạn lúc mà các bạn bắn thì các bạn đừng có bắn sâu quá, nó sẽ làm mất đi cái phần răng đó. Rồi tiếp theo là đối với những dàn áo mũ cứng, có một số lưu ý khi mà các bạn tẩy đồ nhựa. Thì nếu mà cái món nào mà các bạn đã từng tẩy qua rồi thì các bạn có thể là bôi hết. Nhưng nếu như cái món nào mà các bạn chưa từng tẩy bao giờ, cái món nó lạ, thì cách phân biệt nó cũng đơn giản. Một là các bạn hãy dùng tay các bạn gõ vào trong đồ nhựa. Đó, thì cái tiếng của những cái loại nhựa mà nó kêu bợp như thế này thì các bạn có thể tẩy được. Còn tiếng của những cái loại nhựa mà khi các bạn gõ vào nó kêu cong cong vậy là những cái loại nhựa đó là các bạn không có thể dùng tẩy này được nha các bạn. Nó sẽ có một cái loại tẩy chuyên dùng để tẩy những cái dàn áo này. Thì anh em nào mà bạn nào ở tỉnh không có cái loại tẩy đó thì có thể gửi vào trong Sài Gòn cho Phi. Thì Phi sẽ nhận gia công những cái phần tẩy như vậy. Thì bên Phi tẩy thì cả mặt trong lẫn mặt ngoài nó đều sạch, nó lòi ra tới nhựa trắng luôn nha các bạn. Mà nó không có làm hư những cái chân, cũng giống như là nó không có làm hư nhựa đó. Còn một cách thứ hai nữa thì cách này thì thường anh em thợ hay xài đó là hơ lửa. Các bạn sẽ dùng đèn thò và các bạn hơ lửa. Nhưng mà các bạn cần có một số lưu ý là
Dao dùng để cạo khi hơ lửa thì dao bạn phải bén và không có bị răng cưa. Tại vì khi mà các bạn dao bạn răng cưa nhiều quá thì khi nó sắn vô mũ nó sẽ tạo ra những cái vết nó trầy, và khi đó các bạn làm nền nó sẽ rất khó. Còn một cái là khi các bạn hơ lửa như vậy thì các bạn nên để lửa vừa và các bạn hơ làm sao cho nó đừng có cháy. Vì thí dụ giống như là cái miếng này đi, rồi như cái miếng này nha, các bạn hơ cho nó vừa tới nó hơi chín cái lớp sơn thôi là được rồi. Các bạn đừng có hơ nóng quá thì lúc đó món đồ nó sẽ bị dợp và nhiều món thì nó sẽ bị quéo. Đó, các bạn hơ như vậy và các bạn dùng dao thật là bén, các bạn cạo ra thì tới lớp mũ như vậy đó, thì món đồ của bạn nó sẽ sạch mà nó cũng trở nên nhẹ hơn nữa. Nhiều lúc các bạn ráp vào đó, những cái cạnh này nè nó hay bị bể ra, thì thường nếu như bên khi mà khách hàng không có chịu tẩy cũng như là không có chịu cạo ra như vậy đó, thì Phi sẽ mài hết mấy cái cạnh viền này để khi mà các bạn ráp đồ vô nó sẽ không có bị cứng. Tại vì lớp sơn nó dày quá, khi các bạn ráp đồ ráp vô xe thì nó hay bị nhăn ở chỗ những cái cạnh này, cũng giống như bong tóc, nó rất dễ bong tóc. Vậy là hôm nay Phi đã hướng dẫn cho bạn cách làm sao để các bạn tẩy được nhựa, cũng giống như cách để phân biệt nhựa nào các bạn tẩy được và nhựa nào các bạn không tẩy được. Nếu các bạn cảm thấy video hay và ý nghĩa thì đừng quên nhấn vào nút đăng ký bên dưới, cũng như comment cho Phi ở dưới dòng bình luận để giúp Phi cải thiện hơn trong những cái video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Chúc các bạn thành công.